Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng giàu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không có, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi.
vì quê ta sống, anh ơi ta đắp xây ngôi nhà tranh. Đón cái ánh chiều ta hoàng hôn ghé ngang hiên nhà, trồng rau nuôi cá ăn cây em cày lên đời như trời. Ngày hôm nay mình sống cửa hàng, ngày sau mình sẽ huy hoàng. Tụi mình như tiên mà ai dẫn đâu hay quá tim vàng. Về thưa cha mẹ cưới luôn nà, trầu cao dẫn lối qua nhà. Thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về Vinh. Thầy bội đã phấn rồi trai nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sao còn tốt số gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phim nào làm. Sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Cha mẹ cưới luôn nà, trầu cao dẫn lối qua nhà. Thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về Vinh. Thầy bội đã phấn rồi trai nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sao còn tốt số gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phim nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Bông xanh bông trắng rồi lại vàng bông. Ơ rừng ơi thương nhau xin về đây gọi nhau mình ơi. Mơ thương ý a cho tròn, cho tròn đậm sắc son. Mơ thương ý a qua cầu, xin bạc đâu có nhau. Thầy bội đã phấn rồi trai nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sao còn tốt số gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phim nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Bà của bác nội ngoại hai bên, hôm nay là ngày 45 là cũng cháu nhân được dân gia đình để cái vợ tân hôn hôm nay để vợ chồng chú Tám thêm Tám đó để quyết định đến hôn nhân cho cháu nhân là ngày 24-25. Ngày nay là ngày một cái lễ tân gia đình, còn ngày mai là lễ rước dâu. Hôm nay ông bà cô bác hôm nay là để một bà nhân đúng rồi, để cúng ông bà tước là tổ tiên mà tại đường. Bây giờ cháu nhân lại hai lại đi con. Rồi rồi lại ông bà hai lại rồi xá xá rồi. À, cô bác bây giờ nhắm ly rượu mừng cho cháu. Bây giờ cháu nhân mời tước hết là ông bà rồi cô bác anh chị em rồi con qua mời ông mời tước ơi. Bữa nay là ngày cưới của con, ngày cưới của con. Rồi ngoan người tới bà Tư bà ngoại đi qua bà ngoại mời bà ngoại đi. Ông mời tới bà ngoại. Dạ bữa hai bây giờ dạ. Rồi dạ, bữa nay là ngày ngày đám cưới của con.
Dạ không, ngày mai con lấy vợ, con mời mà hai ngoại đi rượu, rồi đi rượu chúc mừng cho con cháu trăm năm hạnh phúc. Dạ. Đúng rồi, chúc mừng con trăm năm hạnh phúc. Dạ. Đúng với chị. Rồi, mong mãi kế. Dạ, dạ, dạ. Rồi. Dạ. Uống cái rác này. Dạ. Ủa, cô ba, cô sao? Bữa nay là ngày vui của con ngoài cô. Cô sao con mời cô ba ra? Gì? Dạ. Nhiều. Cũng thêm không à? Nãy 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 Dạ. Mẹ mời cha mẹ ăn đi. Cha mẹ bữa nay là ngày vui của con. Con ơi. Mời chồng. Đúng rồi. Mẹ mẹ. Năm biếu tiêu luôn rồi, không dễ lắm. Tư. À, mẫu chính viên Tư. Bữa nay. Với chú Tài. Tư. Tài ngồi đây. Tốt nè. Ô qua nè, không bắt bãi nào. Tại sao? Rồi nữa ly ốc qua, cố với bãi, cố uống đi con này. Để con nè. Nó còn mệt phải. Chú ơi, chạy cho con xíu xíu chú. Hả? À, cho vàng quá không ơi, cho vàng. Mệt. Con chú con đi nữa đi. Con đi một chút. Có một ly màu chú. Thôi giờ có ly màu rồi, thôi giờ ngày nay chú nó nè. Thầy chú đại diện chú bữa nay chú đại diện bên ông Út của con. Dạ. Là chúc cho con vợ chồng con mẹ là trong hạnh phúc. Dạ. Sống đời mãi mãi với nhau. Dạ. Thì thôi giờ Út là cũng gắng gượng đầu về là chúc cho vợ chồng con mãi mãi hạnh phúc nha. Dạ dạ dạ. Rồi, mở như cậu giờ rồi. Không có cậu hai con mời mở. Dạ. Chưa chưa giờ còn quay qua đây. Ôi chưa chưa. Uống nửa ly rượu. Không bắt. Hai đám cưới con là hai tặng con. Dạ. Con là cưới. Con hai vậy. Cái tặng gì tự giữ lại vậy. Hai mới có nguồn 15. Cháu quá. Dạ. Cháu quá. Cháu 12. Trời. Cháu giống 12 vậy. Mới có một chiếc à. Cũng không có tiền gì mấy em. Rồi cô ba tặng cho con chiếc nhẫn làm dạ. Kỷ niệm. Cảm ơn, cảm ơn cô ba. Vậy là đúng rồi. Cho mình chứng kiến là đàng hoàng. Hai bảy cô ba. Cô ba đừng. Bự quá hả cô ba. Bự quá. Dạ. Cho cô dạy hưởng rồi. Bài hưởng không có kêu à. Kêu bài hưởng mới được. Trời ơi. Rồi bác bảo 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 bảo. Bảo bảo nước này đi bảo. Cho dành nhiêu này. Bác Nam đốt liêu luôn. Vô luôn. Thôi bác Nam ra gái liêu rồi. Ta không có tiền ta cho nhưng mà ta chụp hình được không? Một bữa con thử rồi vừa, cái này cũng vừa. Cô Chính tặng cho cháu một chỉ vàng là một chỉ. Cô Chính. Đưa lên con. Rồi, cô chính lại mày chú xuống. Rồi, đưa lên. Cô chính lại chú. Rồi. Rồi. Hai máy đồ đó cô chính đó. Thank you.
gái tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Làng trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Nhà lối vào nhà mời anh bước qua nhà em.
làm lòng anh say đắm, sáng nhớ đêm về tương tư. Em đi thăm luôn rau sao nhà, mà anh đi theo anh ngắm rồi buông câu tỏ tình. Mà anh ơi, em đây tôi mới còn son như là chim vèo von. Em chưa có muốn chồng con, anh đừng có đốn tim em. Chưa biết yêu là gì, nếu yêu thì ráng chờ đi. Mai này em lớn khôn thì em sẽ suy nghĩ lại. Lòng anh say đắm, sáng nhớ đêm về tương tư. Bị bệnh tương tư đó biết chưa. Em đi thăm luôn rau sao nhà, mà anh đi theo anh ngắm rồi buông câu tỏ tình. Em đây tôi mới còn son như là chim vèo von. Em chưa có muốn chồng con, anh đừng có đốn tim em. Chưa biết yêu là gì, nếu yêu thì ráng chờ đi. Mai này em lớn khôn thì em sẽ suy nghĩ. Rước con dâu ngoan về nhà, thiệp mời đã xong quyết
hôm nay con xin khép lại. Một hai ba vô khui bi đi bạn ơi, lên bi đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Tiếp tục tình tan tình tan, không khí hôm nay rộn ràng. Chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Thôi giờ con cháu đại diện tôi xin cho cái lễ nhập gia. Nếu chú Sáu nhận lời thì tôi xin anh em mình cùng cái. Rồi. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nở năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Hôm nay là ngày 25, là ngày rước dâu. Tôi đại diện cho bên nhà tay. Giờ qua tình, qua cái phẩm vật, và một mâm tà, mâm rượu, và sáu mâm quả trái cây. Đến đây để tước thì cúng ông bà.
rồi sau để hai họ nhà ta nhà gã để dùng về bàn về chuyện rước dâu. Thôi giờ mời nhà gái nhận cho. Vẫn chưa sang nhà, bàn chuyện cao đầu, dám đâu mơ mộng gần xa. Đời còn lòng đông, nhưng tình anh thủy chung một lòng. Chỉ ước sau này kề bên nắng mưa vẫn là em thôi. Nhưng kìa bao đôi tình nhân đã kết thông gia, còn mình anh ôm nặng mang bao ngày sương gió. Rồi một mai đôi trầu cao anh sẽ mang qua em mà minh chứng cho tình mình thương em không hề đổi thay. Kết duyên trầu cao em ở đâu cho dù xa anh cũng đưa em về. Bởi do mình thương nhau đằng sau nên tình ta chẳng hề xa cách. Nếu thương thì bên nhau dù mai sao nhà đi có chi sang chào. Ngày lành tháng tốt xin lấy cơm trầu nhạt mong. Mình anh ôm nặng mang bao ngày sương gió. Rồi một mai đôi trầu cao anh sẽ mang qua em mà minh chứng cho tình mình thương em không hề đổi thay. Kết duyên trầu cao em ở đâu cho dù xa anh cũng đưa em về. Bởi do mình thương nhau đằng sau nên tình ta chẳng hề xa cách. Nếu thương thì bên nhau dù bay sao nhà đi có chi xa nhau. Ngày lành tháng tốt xin lấy cao trầu nhạt mong nguyện ước. Kết duyên trầu cao em ở đâu cho dù xa anh cũng đưa em về. Bởi do mình thương nhau đằng sau nên tình ta chẳng hề xa cách. Nếu thương thì bên nhau dù mai sao nhà đi có chi xa anh giàu. Ngày lành tháng tốt xin lấy cao trầu nhạt mong nguyện. Một lòng không đổi câu thủy chung bàn mình ơi, ông tơ bà nguyệt mai mối khai đường đưa lối tụi mình nên đôi. Ba má anh từ lâu cứ mong có con dâu hiền, may mắn sao ở đây gặp em. Gần nhà mấy câu hò lơ ý à gần trao tâm tình, chỉ bằng gật đầu đồng ý theo anh về dinh. Cao trầu đầy bấm bước qua thấm duyên tình của hai chúng ta, mai này mình thôi cách xa sớm khuya sống chung một mái nhà. Anh thề rằng không nhớ gian đâu muôn đời này câu hứa bên nhau, một lời khắc sâu nhìn con đến khi bạc đầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
là mấy câu hồ lơ ý à gửi trao tâm tình chỉ bằng gật đầu đồng ý theo anh về. À, bây giờ qua tình cái lễ vừa xong giờ tôi đại diện cho nhà tay á, hôm nay cũng được có một lời mời lời thỉnh bên nhà gái á, thì hôm nay đưa nhín chút thời gian để đưa cho cháu về nhà chồng. Nội ngoại hai bên cô bác anh chị em nhờ mời hết để đưa cho cháu về nhà chồng ha. Nhờ có quyết định gì không chú Sáu? Để là quyết định gì sao ha. Rồi, thế là. Lên xe nhanh đi em ơi, chúng ta về nhà. Quyết định hôm nay ra mặt với ông bà, hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay sẽ ngày lành tháng tốt thôi. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chùa tam lên đầu rồi mà thiên đường chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết đi này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh ngứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta dịu dàng. Tập trung nghe tôi nói nè, lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, đủ cây dâu bôi xong đến mắt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nè. Trải qua ngày tháng mà chẳng mang bao thương đau. Cho phép cưới luôn nà, dự tính cho tháng 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chùa tam lên đầu rồi mà thiên tư chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết đi này để rồi chúng chung nghe tôi nói nạ. Lễ tân hôn chính thức đã bắt đầu, một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, dù khi giờ bôi xong đến mai tung hoa. Chúc ta uyên ương được sánh bước cùng nhau nạ. Trải qua ngày tháng mà chẳng mang bao thương đau. Mình sắp vào lì giờ đây chẳng có sân si. Khó nghe xe là
Nguyệt Dương, lớn lên tại vùng Cù Lao. Quê anh hay mùa mưa nắng, lỡ thương em rồi biết phải làm sao. Bao năm ngược xuôi khắp chốn, mà chốn đâu thành đất chặt người đông. Thôi đi về quê ta sống, vì ở nơi này có một người trông. Chào em một tấm chân tình, là với thương hệt mình xây đắp tương lai. Lâu nay anh đợi anh chờ, anh hổng thương nàng về chết thương ai. Qua sông thì phải có đò nè, còn em thì phải có anh. Tánh anh không có thích lòng vòng, coi được thì tới nông cho nó nhanh. Thương anh thì tha được cái lời dễ thương. Thời còn là học sinh thì anh đẹp trai nhất trường. Thành phố xô bồ anh dạo này có ổn không? Thôi không mấy về quê mình xây tình duyên thấm nồng. Ngày mai mình sắp ta ly về đây chẳng có sân si. Khởi nghĩ si làm chi, bà tâm phiền lo làm gì? Về đây thì có em lo mình xây hạnh phúc to to. Như mắm cơm thịt kho chiều nghe hát ru câu hò. Nắm cái đôi bàn tay dắt anh đi về ngay. Em biết quê miền Tây mà người bên anh sắc son lâu dài. Chút đơn luôn được không? Để em vơ về trong. Cuối năm nay mình trao tay bà con tắm tiếp không? Ngày mai mình sắp và ly về đây chẳng có sân si. Khởi nghĩ si làm chi, bà tâm phiền lo làm gì? Về đây thì có em lo mình xây hạnh phúc to. Giờ mong sự sau ông bà cô bác cha mẹ hai bên nhín nhúc thời gian đến đây đưa cháu về nhà chồng, thôi để cho hai cháu làm lễ tước rồi làm lễ, sau nữa là mình ngồi lại bàn một ly trà. Giờ nếu mong sao là để cho hai bên xung về để cho, chúc cho hai cháu được tâm năm hạnh phúc,
là mãi mãi bên nhau. Rồi giờ tôi có ý kiến vậy, bây giờ nếu mà có cái gì nữa không, còn không có mình cho đàn vỗ tay cho hai cháu được tâm năm hạnh phúc. Thương em thật rồi nhưng mà anh chưa nói ra, bởi do thân còn nghèo ngỏ lời sợ em cách xa. Nắng mưa bên ruộng đồng bao mùa tay chân lắm lem, dám đâu mơ mộng nhiều chỉ cần anh được gần em. Thời xuân thì con gái qua nhanh cũng như mây trời, làm sao đừng tiếc nuối em ơi. Ngoài kia nhiều phù phiếm xa qua có chi tranh giành, về đây tình nồng dựng xây trọn đời bên anh. Nhờ người mãi mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thiệp hồng áo cưới nên lễ cao cầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau. Con gái qua nhanh cũng như mây trời, làm sao đừng tiếc nuối em ơi. Ngoài kia nhiều phù phiếm xa qua có chi tranh giành, về đây tình nồng dựng xây trọn đời bên anh. Nhờ người mãi mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thiệp hồng áo cưới nên lễ cao đầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau. Nhờ người mãi mãi qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thiệp hồng áo cưới nên lễ cao đầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau. Cảm ơn chân thành và đi chào nông nghiệp nhé.
giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chú rể Hoàng Nhân và cô dâu Cẩm My. Chính tình yêu tuyệt vời ấy đã kết hợp hai bạn người với nhau. Kính thưa quý vị, trải qua một khoảng thời gian dài tôi biết tìm hiểu và yêu nhau, biết rằng đôi trái tim yêu không thể sống thiếu nhau nên hai bạn quyết định cùng nhau tìm đến bến bờ hạnh phúc và quyết định chọn ngày hôm nay 25 tháng 4 năm Giáp Thìn cũng là ngày lành tháng tốt được sự chấp thuận của gia đình hai bên. Buổi lễ tân hôn đã được diễn ra trong một không khí vô cùng ấm áp với sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi sáng hôm nay. Và một lần nữa thưa xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho sự hiện diện của chúng ta trong buổi sáng đặc biệt hôm nay ạ. Vâng, và quý vị ơi, bây giờ không để quý vị chờ đợi lâu nữa, xin mời quý vị hãy hướng mắt về lối đi chính của sảnh tiệc để chào đón đôi yêu thương đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi sáng hôm nay. Xin được chúc mừng chú rể Hoàng Nhân Sánh Duyên cùng cô dâu Cẩm My khi về lấy đài hạnh phúc.
theo tiếng gọi tình yêu. Em như một chén rượu đầy, anh đây chưa nhớ mà đã say. Nếu em là chén rượu ấy, anh sẽ uống cạn đời say, đời say. Kính thưa quý vị, con trai như núi thái sơn, núi mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Để bày tỏ lòng biết ơn của mình, sau đây xin mời chú rể và cô dâu sẽ dâng rượu cho đấng sinh thành. Đầu tiên xin mời hai em sẽ dâng rượu cho song thân của chú rể. Xin thành hữu dụng để mang ơn, các gốc ghi tâm chẳng thể sờ. Mẹ vốn xoay lòng biển cả, cha thề sống đến biển trường xa. Và tiếp theo xin mời hai em sẽ dâng rượu cho song thân của cô dâu ạ. Xin thành ơn đời con đã sinh ra. Dạ, xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho đông gia của hai bên gia đình ạ. Và đây xin phép thay mặt cho những người thực hiện chương trình xin được chúc cho đông gia tình gắn kết mãi giữ luôn duyên thuở ban đầu, vui tươi mãi tận mai sau, gia đình họ tộc mạnh giàu ấm no. Dạ, và xin mời ba của chú rể và bà của cô dâu dành một cái bắt tay thật thân mật và cạn ly ạ. Và xin mời mẹ của cô dâu và mẹ chú rể cũng cạn ly và dành một cái ôm thật là thân mật để thắt chặt hơn nữa tình hôn gia. Và xin mời thông gia của hai bên gia đình tiến về các bàn tiệc để nhận lời chúc mừng của mọi người ạ. Mỗi vị khách có mặt trong buổi lễ tân hôn hôm nay sẽ là một ngôi sao để chứng nhận cho tình yêu tuyệt vời của chú rể Hoàng Nhân và cô dâu Cẩm My. Xin quý vị hãy cùng nâng ly và cùng đếm ra tư được không ạ? Ai có nước suối thì nâng nước suối, ai có rượu thì nâng rượu ạ. Cùng nâng ly và cùng đếm cho quý vị. Một, hai, ba, vô. Và tiếp theo xin được mời chú rể và cô dâu chúng ta tiến đến chiếc bánh cưới ngọt ngào ạ. Kính thưa quý vị, hôm nay xin ngọt chúc mừng bánh này bánh địa bánh tình tấm lòng sâu sắc giữa mình với ta. Bánh này xin được cắt ra cho sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Và sau đây xin mời chú rể Hoàng Nhân hãy trao cho cô dâu Cẩm My một mẫu bánh thật là ngọt ngào đi ạ. Chú rể hãy trao cho cô dâu một mẫu bánh thật là ngọt ngào ạ. Kể từ nay về sau, anh và em sẽ cùng nhau chia sẻ ngọt bùi trong cuộc sống này. Và xin mời cô dâu Cẩm My trao lại cho chú rể Hoàng Nhân một mẫu bánh đi ạ. Dạ, xin một tràng vỗ tay cho sự ngọt ngào này quý vị ơi. Xin mời chú rể và cô dâu chúng ta trở về chính giữa sân khấu. Kính thưa quý vị, hôm nay chú rể Hoàng Nhân rất là đẹp trai và cô dâu Cẩm My cũng rất là xinh gái nha cô quý vị. Bây giờ cho phép anh Thư xin được hỏi một câu, chú rể Hoàng Nhân ơi, Hoàng Nhân và Cẩm My đã quen được bao lâu thì mình đi đến quyết định kết hôn như hôm nay ạ? Đã quen gần 2 năm rồi. Gần 2 năm quý vị, 2 năm không phải là một cái khoảng thời gian quá dài nhưng cũng không ngắn để chứng minh cho tình yêu tuyệt vời của chú rể và cô dâu của chúng ta. Anh Thư mới hỏi chú rể rồi, bây giờ anh Thư xin phép được hỏi cô dâu một câu. Cô dâu Cẩm My ơi, chú rể đã hôn cô dâu chưa? Chưa. Dạ chưa, tin không quý vị? Cô dâu nói chưa, tin không quý vị? Vâng, chắc không tin nổi quá. Vâng, kính thưa quý vị, trong tình yêu nụ hôn là một minh chứng rất là ngọt ngào. Và ngày hôm nay, nụ hôn đó sẽ càng ngọt ngào và ý nghĩa hơn khi có được sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách cùng toàn thể quan viên hai họ có mặt trong buổi lễ tân hôn hôm nay. Và quý vị ơi, bây giờ quý vị có đồng ý là chú rể Hoàng Nhân và cô dâu Cẩm My sẽ dành cho nhau một nụ hôn thật là ngọt ngào không ạ? Nếu đồng ý cho em xin một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, được sự cổ vũ rất là nhiệt tình của quý vị, bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta sẽ quay mặt lại và dành một nụ hôn thật là ngọt ngào ạ. Quý vị ơi, bây giờ quý vị cùng đến nha quý vị. Trời ơi, mấy bạn nhỏ trên đây quá trời, cùng đến với chị Thân nha. Một, ban nhạc chuẩn bị cho em bài nhạc nha. Hai, hai đã đến mấy tụi con? Thôi chưa, khoan từ từ quý vị, mình đến từ từ đi quý vị. Hai rưỡi,
Trời ơi, chú rể của cô dâu cười quá trời cười luôn. 26. Trời, chắc chú rể thấy không cô dâu lắm rồi không? Chú rể thôi chị Tư biết mẹ nha. 27, 28, 29, 3. Xin dành một tràng pháo tay thật lớn và xin mời chú rể và cô dâu hãy dành cho nhau một nụ hôn thật là ngọt ngào. Trời ơi, chưa có xong thì chưa bỏ ra rồi. Vâng, và mình xin phép thay mặt cho những người thực hiện chương trình xin được chúc cho chú rể Hoàng Nhân và cô dâu Cẩm Vy đầu nghĩa phu thê. Và xin mời hai em tiến về các bàn tiệc để nhận lời chúc mừng cho mọi người ạ. Ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hớ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Cười giờ mình tay đi anh, cười giờ mình tay nha anh, cười giờ mình tay. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướp mê lem có một vết xước. Bà áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tôi sắc với mấy bờ trên cô Racing Boy.